Tiếp tục liên quan đến đối đầu Nga phương Tây quanh vấn đề Ukraine, Tổng thống Joe Biden mới đây cho biết ông lo ngại nếu Đảng Cộng hòa giành chiến thắng tại cuộc bầu cử giữa kỳ sắp tới, những chương trình viện trợ của Mỹ cho Ukraine sẽ gặp nhiều khó khăn. Trong khi đó, Mỹ nói chuyên gia Iran giúp Nga nâng cao đáng kể năng lực tấn công. Ở chiều ngược lại, Nga nói Mỹ cản trở xuất khẩu phân bón, gây đe dọa an ninh lương thực toàn cầu. Tại châu Âu, lại một quyết định nữa làm rung chuyển nước Anh khi Thủ tướng Liz Truss tuyên bố từ chức. Vậy phản ứng của các bên như thế nào và những diễn biến gì liên quan đến sự kiện đáng chú ý? Các vấn đề khác nổi bật trên thế giới, ai có khả năng thay thế bà Truss? Bộ trưởng Pháp nói muốn hàn gắn quan hệ với Đức. Israel và Bahrain đồng ý đẩy mạnh hợp tác về nông nghiệp. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Năm 20 tháng 10 đã bày tỏ lo ngại về triển vọng hỗ trợ của Mỹ trong tương lai cho Ukraine nếu Đảng Cộng hòa giành quyền kiểm soát một hoặc cả hai viện của Quốc hội trong cuộc bầu cử ngày 8 tháng 11. Tôi lo lắng, ông Biden nói với các phóng viên như vậy khi dừng chân tại một cửa hàng bánh sandwich ở Pittsburgh khi được hỏi về tác động đối với viện trợ Ukraine nếu Đảng Cộng hòa giành chiến thắng. Ông Biden đang ở Pittsburgh để vận động cho đảng viên Dân Chủ John Fetterman, người có cuộc chạy đua vào Thượng viện với ứng viên Mehmet Oz của Đảng Cộng hòa. Nhưng cuộc đua này sẽ xác định liệu Đảng Dân Chủ có duy trì quyền kiểm soát Thượng viện hay không. Trong những ngày gần đây, lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Hạ viện, ông Kevin McCarthy cho biết sẽ không sẵn sàng đẩy mạnh viện trợ Ukraine nếu Đảng Cộng hòa giành quyền kiểm soát Hạ viện từ tay Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử giữa kỳ này. Đảng Cộng hòa hiện bị chia rẽ giữa những người thấy cần phải kiềm chế Nga và những người khác có một chính sách đối ngoại biệt lập hơn. Hoa Kỳ cũng đã cung cấp hơn 17,5 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh cho Ukraine kể từ khi Nga tấn công vào ngày 24 tháng 2. Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, con số thật có thể hơn gấp nhiều lần. Một số tiếng nói lo ngại lạm phát trong lòng nước Mỹ ngày càng nghiêm trọng. Đây là ưu tiên hàng đầu, chứ không phải là tốn kém đầu tư cho cuộc chiến ở Đông Âu. Vào thứ Năm 20 tháng 10, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết các chuyên gia huấn luyện quân sự được Iran cử đến bán đảo Crimea để hỗ trợ các lực lượng Nga sử dụng máy bay không người lái nhằm tấn công các mục tiêu ở Ukraine. Điều này giúp Nga làm quen nhanh với các máy bay từ Iran, cũng như nâng cao đáng kể năng lực tấn công. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price nói trong cuộc họp báo hàng ngày với các phóng viên, chúng tôi có thể xác nhận rằng các quân nhân Nga có mặt tại trụ sở ở bán đảo Crimea đã điều khiển UAV của Iran và sử dụng chúng để thực hiện những cuộc không kích trên khắp Ukraine, bao gồm các cuộc không kích nhắm vào thủ đô Kiev trong những ngày gần đây. Họ được các chuyên gia từ Iran huấn luyện. Chúng tôi có thông tin đáng tin cậy. Nga kiểm soát Crimea vào năm 2014 và sử dụng bán đảo để huấn luyện binh sĩ, cũng như mở lại các căn cứ quân sự từ thời Liên Xô, như một phần của cuộc xung đột hiện nay. Không có phản ứng công khai ngay lập tức về các cáo buộc của Hoa Kỳ từ Iran, nhưng họ đã phủ nhận gửi các máy bay không người lái cho Nga. Moscow cũng đã phủ nhận việc sử dụng máy bay không người lái của Iran ở Ukraine. Bộ Quốc phòng và Ngoại giao Nga không trả lời yêu cầu bình luận của báo chí. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby cũng nói với các phóng viên vào hôm thứ Năm 20 tháng 10 rằng Washington sẽ theo đuổi mọi biện pháp để vạch trần, răn đe và đối đầu trước sự kiện Iran cung cấp vũ khí cho Nga, bao gồm cả các biện pháp trừng phạt, đồng thời cân nhắc cung cấp các giải pháp phòng không cho Kiev. Trước đó, Liên minh châu Âu cũng nhất trí về các biện pháp mới chống lại Iran, trong khi Anh áp đặt trừng phạt đối với các nhân vật quân sự cấp cao và một công ty mà họ cho là có liên quan đến việc cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Nga và Iran đã tham gia vào nội chiến kéo dài 11 năm ở Syria, cùng nhau ủng hộ Tổng thống Bashar Assad. Ông Kirby nói tiếp, nhưng không cung cấp thêm chi tiết. Iran và Nga, họ có thể nói không đúng sự thật về thế giới, nhưng họ chắc chắn không thể che giấu, và sự thật là thế này, Tehran đang trực tiếp can dự vào cuộc xung đột. Thời gian qua, người dân trên khắp Ukraine được khuyến khích sử dụng ít điện hơn, khi chính phủ khuyến khích tiết kiệm trong khoảng thời gian từ 7 giờ sáng đến 11 giờ tối. Đây là những hạn chế đầu tiên như vậy kể từ khi cuộc xung đột ngày 24 tháng 2 nổ ra. Tổng thống Zelensky nói rằng các cuộc tấn công của Nga khiến hơn 30% nhà máy điện ngưng hoạt động. Ông Volodymyr Zekursky, chủ tịch của Hội đồng Quản trị của Công ty Năng lượng Quốc gia Ukrenergo, cho biết trên kênh truyền hình,
Việc khôi phục lưới điện sẽ mất một khoảng thời gian nhất định và chúng tôi không thể nói vài ngày hay vài tuần. Để khôi phục độ tin cậy của hệ thống năng lượng có lẽ cần vài tuần. Ông nói thêm rằng ước tính đó là với điều kiện chấm dứt không kích. Khu vực phía đông bắc của thành phố Sumy không có nước dùng khi một số cửa hàng tạp hóa ở thủ đô Kiev báo cáo doanh số bán nước đóng chai đã tăng vọt để chuẩn bị cho tình trạng thiếu nước có thể xảy ra. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Năm 20 tháng 10 đã thị sát một bãi tập dành cho các binh sĩ mới được huy động ở khu vực Ryazan, phía đông nam Moscow, và đã bắn những phát súng bắn tỉa từ một khẩu súng trong thao trường nhằm thể hiện sự ủng hộ của cá nhân ông đối với những người lính sắp chiến đấu ở Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cho biết họ một lần nữa nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, một chiến lược mà họ đã đẩy mạnh kể từ khi bổ nhiệm tướng Sergei Surovikin làm chỉ huy chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong video phát biểu hôm thứ Năm 20 tháng 10, Tổng thống Zelensky không cung cấp bằng chứng những cáo buộc Nga chuẩn bị gây ra một thảm họa quy mô lớn ở miền nam Ukraine. Ông nói Ukraine có thông tin rằng các lực lượng Nga đã khai thác con đập tại nhà máy thủy điện Kakhovka và muốn hủy hoại nó, đồng thời cho biết thêm 80 khu định cư, bao gồm cả thành phố chiến lược Kherson, có thể bị ngập lụt nhanh chóng. Ông Zelensky nói, nếu Nga nghiêm túc xem xét một cách kịch bản như vậy, điều đó có nghĩa là họ không thể giữ Kherson và toàn bộ miền nam của Ukraine, bao gồm cả Crimea. Hiện nay, quân đội Ukraine tiếp tục cố gắng tiến về phía Kherson, thủ phủ duy nhất trong khu vực mà Nga đã chiếm được. Việc kiểm soát Kherson mang lại cho Nga một tuyến đường bộ nối tới Crimea và cửa sổ Dnipro, chia đôi Ukraine. Tại chiến trường phía đông là Donbass, một khu vực công nghiệp bao gồm các tỉnh Donetsk và Luhansk, tình hình vẫn còn khó khăn đối với các lực lượng Ukraine. Tổng thống Zelensky cho biết như vậy trong bài phát biểu qua video vào tối thứ Năm 20 tháng 10. Vào thứ Năm 20 tháng 10, Bộ Ngoại giao Nga cho biết nước này đã sẵn sàng đẩy mạnh xuất khẩu lương thực và phân bón, giúp ngăn chặn cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu, nhưng đã bị phía Mỹ ngăn cản và làm khó. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói, Washington đang tống tiền và đe dọa những nước cố gắng buôn bán với Nga, do đó làm tổn hại đến an ninh lương thực toàn thế giới. Moscow chỉ ra Mỹ không ngắm trực tiếp vào xuất khẩu nông sản của Nga, nhưng các lệnh trừng phạt đối với cơ sở hạ tầng vận chuyển, bảo hiểm, hậu cần và thanh toán của Nga đang cản trở khả năng xuất khẩu phân bón và hóa chất quan trọng để sản xuất phân bón từ Nga. Trước đó, Nga từng đe dọa sẽ xét lại thỏa thuận ngũ cốc với Ukraine dưới sự trung gian của Thổ Nhĩ Kỳ. Nếu việc cản trở này có tiếp tục, lý do là trong thỏa thuận ngũ cốc đổi lấy việc Nga ngưng phong tỏa Biển Đen, các nước phương Tây sẽ tạo điều kiện cho lương thực và phân bón Nga tiếp cận bình thường với mọi khách hàng trên thế giới. Vào thứ Năm 20 tháng 10, Thủ tướng Anh Liz Truss cho biết bà sẽ từ chức chỉ sau 6 tuần làm việc. Lý do là sai lầm trong chương trình cải cách kinh tế đã khiến chao đảo thị trường tài chính và nhiều nhân vật quan trọng trong đảng bảo thủ đã lên tiếng chỉ trích. Sau đây là các sự kiện, nhận xét và diễn biến mới nhất. Về chính trị, một cuộc bầu cử lãnh đạo đảng bảo thủ sẽ được hoàn tất trong tuần tới để thay thế bà Truss, thủ tướng tại vị ngắn nhất trong lịch sử Anh. Đảng bảo thủ cho biết kết quả sẽ được công bố trước ngày 28 tháng 10. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Ireland Michael Martin bày tỏ hy vọng rằng nhà lãnh đạo tiếp theo của Anh sẽ mang lại sự ổn định cho đất nước. Hoa Kỳ và Anh đang là đồng minh bền vững và mối quan hệ bền chặt sẽ kéo dài, Tổng thống Joe Biden cho biết sau khi bà Truss tuyên bố từ chức. Cựu Thủ tướng Boris Johnson sẽ bay trở lại Vương quốc Anh vào cuối tuần này. Một nhà báo của tờ Daily Telegraph đưa tin như vậy vào hôm thứ Năm 20 tháng 10. Tờ Times cũng tin rằng ông Johnson được cho là sẽ đứng hàng đầu trong cuộc đua thay thế bà Truss. Cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak chắc chắn có mặt trong cuộc đua kế nhiệm bà Liz Truss, một phóng viên của tờ Telegraph cho biết vào hôm thứ Năm 20 tháng 10, trích dẫn các nguồn tin. Nhiều cư dân ủng hộ đảng bảo thủ đã ca ngợi sự từ chức của bà Truss. Một người nói rằng tình hình đất nước là một sự ô nhục sau 6 tuần bà tại nhiệm. Về thị trường, các chỉ số chứng khoán chính của Anh tăng cao hơn sau khi bà Truss từ chức, mang lại niềm tin cho các nhà đầu tư sau khi kế hoạch thuế tồi tệ gây ra tình trạng hỗn loạn trên thị trường tài chính. Giá trái phiếu chính phủ Anh tăng, mặc dù lợi nhuận bị kìm hãm bởi viễn cảnh một tuần biến động chính trị nữa khi đảng bảo thủ chọn người kế nhiệm bà Truss. Cổ phiếu châu Âu đồng loạt tăng giá sau khi bà Truss từ chức. Cơn khủng hoảng đã diễn ra như thế nào? Ngân hàng Trung ương Anh buộc phải mua lại trái phiếu khẩn cấp để ngăn chặn tình trạng bán tháo trên thị trường, vốn có nguy cơ tàn phá các quỹ lương hưu và gia tăng rủi ro suy thoái. Việc bán tháo bắt đầu sau thông báo cắt giảm thuế của tân Bộ trưởng Tài chính Kawasi Kawateng vào ngày 23 tháng 9. Người thay thế ông Kawateng là ông Jeremy Hunt,
sau đó đã loại bỏ gần như tất cả các kế hoạch kinh tế của bà Truss và thu hẹp lại kế hoạch hỗ trợ giá năng lượng rộng lớn nhằm khôi phục niềm tin của nhà đầu tư. Việc Thủ tướng Vương quốc Anh Liz Truss từ chức vào thứ Năm 20 tháng 10 có nghĩa là đảng bảo thủ cầm quyền sẽ chứng kiến một cuộc bầu chọn lãnh đạo mới trong những ngày tới. Trong số những ứng cử viên tiềm năng, Bộ trưởng Tài chính Jeremy Hunt và cựu thành viên nội các nặng ký Michael Gove được cho là sẽ không tham gia cuộc đua. Dưới đây là những ứng cử viên của đảng bảo thủ có khả năng kế nhiệm bà Truss được truyền thông xứ sương mù chia sẻ. Thứ nhất là ông Rishi Sunak, cựu Bộ trưởng Tài chính. Bà Truss đã dễ dàng đánh bại ông Sunak trong vòng cuối cuộc đua tranh vào tháng 9, với lời hứa cắt giảm thuế và các quy định trong khi không hạn chế chi tiêu của chính phủ. Ông Sunak, 42 tuổi, đã cảnh báo rằng kế hoạch của bà thông qua việc vay thêm là thiếu cẩn thận và có thể làm trầm trọng tình trạng lạm phát cao hàng thập kỷ, cũng như suy giảm niềm tin thị trường ở Anh. Giờ đây, ông đã được chứng minh là đúng. Ông được các nhà cái xếp vào danh sách những người được yêu thích nhất sau thông báo từ chức của bà Truss. Ông đã thu hút được sự ủng hộ của số lượng lớn các nhà lập pháp trong những vòng bỏ phiếu đầu tiên, trước khi thua bà Truss tại vòng bỏ phiếu cuối cùng ở cuộc đua trước. Một cuộc thăm dò của YouGov mới đây cho thấy ông Sunak là ứng viên nặng ký nhất để thay thế bà Truss. Nhưng điểm bất lợi của ông là nhiều đảng viên bảo thủ vẫn chỉ trích nỗ lực của ông nhằm lật đổ cựu Thủ tướng Boris Johnson. Thứ hai là ông Boris Johnson, cựu Thủ tướng. Cựu Thủ tướng Boris Johnson đã rời nhiệm sở vào đầu tháng trước sau hàng loạt cuộc từ chức trong nội các gây ra bởi sự từ chức của ông Sunak nhằm phản đối những bê bối của người đứng đầu chính phủ. The Times đưa tin, sau khi bà Truss từ chức, ông Johnson đang có ý định tham gia cuộc đua. Mặc dù bị tổn hại nghiêm trọng về uy tín khi tổ chức ăn nhậu trong lúc phong tỏa, cũng như bao che cho cấp dưới có hành vi không đúng đắn với một phụ nữ, theo một cuộc thăm dò mới đây của YouGov, ông Johnson vẫn là người có ảnh hưởng trong đảng, với gần 1/3 cho biết sẵn sàng ủng hộ. Ông Johnson đã giữ thái độ khiêm tốn kể từ khi từ chức. Ông mới có bài phát biểu được trả tiền tại Hoa Kỳ vào tuần trước, nhưng không đưa ra quan điểm can thiệp vào công việc của người kế nhiệm hoặc về các cuộc khủng hoảng tại Vương quốc Anh. Thứ ba là ông Ben Wallace, Bộ trưởng Quốc phòng. Ông Wallace gây ấn tượng với tư cách là Bộ trưởng Quốc phòng, với việc Anh đóng vai trò quan trọng trong phản ứng toàn cầu đối với cuộc tấn công Ukraine từ Nga. Được nhiều thành viên đảng bảo thủ ủng hộ, ông Wallace bất ngờ nói không tham gia cuộc chạy đua lần trước do không muốn lơ là và mất tập trung vào công việc hiện tại. Nhưng được hỏi tại hội nghị đảng bảo thủ gần đây, liệu ông có cân nhắc tranh cử không, vị Bộ trưởng 52 tuổi nói, tôi không loại trừ khả năng đó. Trong các cuộc khảo sát mới đây, ông Wallace luôn cho thấy một ứng cử viên nặng ký. Thứ tư là bà Penny Mordaunt, lãnh đạo Hạ viện. Ứng cử viên nổi bật nữa là bà Mordaunt, 49 tuổi. Bà là một trong những ứng viên hàng đầu kế nhiệm ông Johnson trước khi bị đánh bại bởi ông Sunak và bà Truss trong cuộc đua vào tháng 9 vừa rồi. Bà là cựu Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ trưởng Thương mại, cũng là người ủng hộ Brexit mạnh mẽ, là nhân vật chủ chốt trong kế hoạch Brexit năm 2016. Nhưng bà vấp phải sự chỉ trích trong cuộc chạy đua lãnh đạo gần đây. Một số nghị sĩ cáo buộc bà không làm việc hiệu quả trong các chính phủ trước. Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire mới đây cho biết mối quan hệ căng thẳng giữa nước này với Đức trong bối cảnh xung đột ở Ukraine và cuộc khủng hoảng năng lượng cần được thiết lập lại để xây dựng một liên minh mạnh mẽ hơn giữa hai quốc gia lớn nhất EU. Mối quan hệ giữa hai nước, theo truyền thông, là động lực thúc đẩy các sáng kiến rộng lớn hơn của EU, đang gặp khó khăn khi chính phủ của họ hoãn một cuộc họp được lên kế hoạch vào tuần tới cho đến tháng Giêng năm sau. Ông Le Maire, một người nói tiếng Đức thông thạo với các mối quan hệ chính trị lâu năm ở Đức, nói rằng ngoại giao hai nước hiện đang khó khăn, trước hết là vì cuộc xung đột ở Ukraine đã khiến Berlin quay đầu về phía Washington, trong khi Paris muốn ưu tiên chủ quyền châu Âu. Theo ông Le Maire, việc ngừng các dòng khí đốt từ Nga khiến châu Âu chao đảo, cho thấy sự phụ thuộc của Đức và gọi mô hình năng lượng của Berlin là có vấn đề, trong khi Pháp đang thực hiện một nỗ lực mới quay lại năng lượng hạt nhân. Các quan chức Pháp gần đây cũng bày tỏ sự thất vọng với một loạt quyết định đơn phương của Đức, bao gồm gói năng lượng 200 tỷ euro do Berlin công bố mà không đưa ra cảnh báo trước cho Paris. Về phần mình, Pháp đã khiến các quan chức Đức tức giận khi phản đối đề xuất của Đức và Tây Ban Nha về việc xây dựng đường ống dẫn khí đốt mới qua dãy núi Brines để thay thế nguồn cung từ Nga. Thay vào đó, Paris muốn tập trung đầu tư vào lĩnh vực hạt nhân của mình. Quyết định của Đức trong việc mua sắm hệ thống vũ khí từ Mỹ thay vì mua từ châu Âu cũng đã khiến Pháp không hài lòng. Israel và Bahrain, hai đối thủ từng có nhiều hiểm khích trong quá khứ, mới đây đã ký một thỏa thuận hợp tác nông nghiệp, đưa hai quốc gia gắn kết chặt chẽ hơn với nhau sau khi bình thường hóa quan hệ dưới sự trung gian của Mỹ vào năm 2020.
Theo Bộ Nông nghiệp Israel, việc ký kết diễn ra tại một hội nghị quốc tế ở cảng Eilat bên bờ Biển Đỏ với trọng tâm là đổi mới trong nuôi trồng thủy sản như một phần của nỗ lực toàn cầu nhằm giải quyết vấn đề an ninh lương thực. Buổi ký kết cũng có mặt các đại biểu đến từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE và Maroc, những quốc gia đã xích lại gần hơn với Israel theo hiệp định Abraham cách đây 2 năm. Bộ Nông nghiệp Israel cho biết, theo quyết định của chính phủ, Eilat sẽ trở thành trung tâm nghiên cứu phát triển thực phẩm từ biển và sa mạc. Đây là mô hình rất được các quốc gia khác ở Trung Đông quan tâm. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.